Không phải bà nói tôi vô năng sao chứ? Mau mở cửa cho tôi đi, sẽ không tranh với ông nữa đâu. Nhanh đi nào. Chuyện gì vậy chứ? Tôi gặp ma đấy. Đều là những chuyện ma. Mà ông dùng đồ đạc như thế này. Im đi. Tôi phải đi nhà vệ sinh. Trong nhà vệ sinh có ma đấy. Gì chứ? Ma ở trong nhà vệ sinh. Có chuyện gì với bà thế chứ? Mau nghĩ cách đi nào. Này. Này. Cô ta đi rồi đấy. Đừng có nam mô gì nữa. Phiền đến chết đi. Alo, dinh thự của Đam Rông Súp. Mẹ à, con là Ake đây. Chuyện gì thế con trai? Mẹ, con muốn về nhà. Chỉ bằng con hãy đợi học xong kỳ kết thúc hẳn về. Không, con muốn về nhà ngay. Xem ra chúng ta nên để cho nó về nhà. Có phải có chuyện gì không? Tối qua, bạn anh bên đó gọi đến và nói đón Ake từ bệnh viện về. Có chuyện gì với Ake vậy sao? Dùng thuốc quá liều. May là được bác sĩ cứu kịp thời. Nó mới gọi điện về. Thảo nào, nó nói ấp úng quá. Đưa nó sang Anh học. Tu tâm dưỡng tính, không ngờ lại hại nó. Ba, phòng số 305 và 411 đều dọn đi hết rồi. Các người định đi đâu thế? Về quê. Mẹ tôi bị bệnh. Còn Bom thì thế nào? Ba tôi cũng bị bệnh. Nói xuống. Nếu các người rời khỏi, đừng có nghĩ là sẽ bước chân quay về đó. Nghĩ cho kỹ đi. Phế vật, một lũ nhát gan. Mày muốn chết sao chứ? Muốn chết phải không?
Đi, mau đóng cửa đi nào. Bên đó, nhanh nào. Mưa to quá. Có nghe gì không vậy? Mà đấy. Chị đi đâu thế? Này, cô la hét kiểu gì vậy? Tôi trông hàng xóm một chút đi nào. Linh, im đi, được không? Này cô Phai, bảo cô ta đừng la nữa trước khi cô bảo tôi. Tôi không thể làm thế, cô ta là ma đấy. Ma? Là ma gì mà la lối to như vậy? Hoàn toàn không quan tâm đến cảm nhận của người khác. Người ta còn phải ngủ chứ. Ngày mai còn phải đi làm. Rốt cuộc cô đang làm gì thế nào? Nghĩ cho hàng xóm một chút đi. Tôi không chịu được nữa. Ma sao chứ? Không có ma đâu. Ma sợ thứ gì nào? Ma sợ đạo sĩ đấy. Đạo sĩ à? Giống như mình nói đạo sĩ chết trở thành ma. Tôi phải dọn đi đây. Cậu vào đây làm gì vậy? Mau đi đuổi con ma đi nào. Chuyện gì thế hả Linh? Linh à? Tôi ở đây. Vậy ai ở đây lúc đó vậy? Tôi làm sao biết được chứ? Phai à, con đi đâu vậy?
Này ông già. Im đi nào. Ông chồng chết tiệt, chỉ biết lo cho mình, luôn giống như mọi khi. Im ngay đi nào. Dừng lại đi. Dừng lại đi nào. Ông phải ở lại với tôi chứ. Im ngay đi nào. Bà, tất cả người thuê đã dọn đi hết rồi. Ngay cả Hoi nữa. Chồng tôi cũng thế. Ngay cả ông Cô ư. Ông Cô đó bỏ lại một mình tôi. Bây giờ chúng ta làm gì chứ? Tôi cũng không biết. Hello. Xin lỗi, tôi không có ý dọa các người. Chúng tôi không muốn mua gì cả. Chúng tôi không phải là dân buôn. Nhìn đây, đây là bộ quần áo linh mục. Ông muốn gì thưa cha? Tôi nghe nói ở đây có ma. Chúng tôi đến đây để đuổi chúng. Thật không? Một linh mục có thể đuổi ma sao chứ? Nhất định là bà chưa xem qua bộ phim Người đuổi ma. Không, chưa có xem. Gần đây tôi xem bộ phim Lỗi lầm của em gái. Vậy bà phạm lỗi gì chứ? Tôi chỉ đùa thôi. Linh hồn của bà ở đâu chứ? Chúng tôi sẽ thay bà đuổi ma được chứ?